하나님, 저희들을 죄로부터 구원해 주셔서 감사합니다. Chúa, chúng con được cảm tạ Chúa bởi Ngài cứu chuộc tội lỗi của chúng con. 우리들에게 하늘나라를 갈 수 있는 길을 가르쳐 주셔서 감사합니다. Chúa, chúng con được cảm tạ Chúa bởi Ngài dạy dỗ chúng con đường để chúng con có thể trở về như thế nào. 지금은 저희들이 이 세상에 살지만 우리는 반드시 이 세상을 떠나게 됩니다. Chúa, bây giờ chúng con sống trên thế gian nhưng mà chắc chắn từ ngày nào đó chúng con sẽ rời khỏi thế gian. 이 세상을 떠날 때 가야 할 나라, 그 하나님의 나라를 저희들에게 허락하셔서 다시 한번 감사를 드립니다. Chúa, một lần nữa chúng con xin lời cảm tạ ơn Cha bởi từ ngày đó chúng con rời khỏi thế gian này, chúng con được trở về với đất nước của Cha. 그 하늘나라에 들어갈 수 있는 사람들이 오늘도 하나님의 말씀 앞에 모여 있습니다. Chúa, ngày hôm nay anh chị em của chúng con là những người có thể trở về với vương quốc linh đàng này, nhóm họp tại nơi. 오늘도 말씀으로 우리 자신을 더 깨끗하게 거룩하게 해주시옵소서. Chúa, xin Chúa Ngài thông qua được ngày hôm nay để khiến chúng con trở nên thánh hóa và thánh khiết. 이 세상은 날로 죄가 더 충만해지고 있습니다. Chúa, trên thế gian này thì tội lỗi đầy rẫy ở trên thế gian. 저 세상에는 미움과 욕심과 온갖 죄들이 많이 있습니다. Chúa, trên thế gian này thì có rất là nhiều tội lỗi, ghen ghét, dục vọng lấp đầy thế gian. 그런 가운데에서 우리가 구별될 수 있는 삶을 살 수 있도록 해주셔서 감사합니다. Chúa, chúng con xin lời cảm tạ ơn Chúa bởi Ngài đã biệt riêng chúng con ra khỏi những người tội lỗi ở trên thế gian. 또 우리가 이 세상에 살면서 해야 될 일이 있습니다. Chúa, chúng con sống ở trên thế gian này là công việc. 아직도 그 하나님 나라를 가는 길을 알지 못하는 많은 사람들에게 그 길을 가르쳐주는 일입니다. Chúa, lý do chúng con sống ở trên thế gian này là gì? Chúng con sống ở trên thế gian này để chia sẻ con đường, sự cứu rỗi đến cho những ai chưa biết đến con đường của Ngài. 또 내일부터 그 길을 알려주는 말씀이 저녁에 준비되고 있습니다. Chúa, ngày mai thì chúng con chuẩn bị cho hội thảo kinh thánh chia sẻ về lời của Ngài. 많은 사람들을 불러 모아주시고 그들에게도 우리와 동일한 하늘의 소망을 가질 수 있도록 하나님 도와주시옵소서. Chúa, xin Chúa hãy giúp đỡ kêu gọi nhiều người đến để lắng nghe được của Ngài, để rồi mỗi người sẽ mang theo niềm hy vọng của tương lai. 우리 모두를 하나님의 그 일에 귀한 도구와 지체로 사용해 주시옵소서. Chúa, xin Chúa hãy sử dụng đời sống quý giá của chúng con để bảo vệ đời sống của chúng con. 오늘도 말씀이 끝나는 시간까지 우리 가운데 함께 계셔서 우리에게 필요한 말씀을 허락해 주옵소서. Chúa, xin Chúa Ngài cùng với chúng con từ đầu cho đến cuối buổi nói. 모든 것 자비로우신 하나님의 전능하신 손길에 의지하면서 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con giao phó quyền năng hôm nay của Ngài yêu của Cha và chúng con ở đến chúng con của Giêsu. 성경 로마서 12장 Hôm nay chúng ta sẽ mở sách Roma đoạn 12. 로마서 12장 11절입니다. Chúng ta sẽ mở sách Roma đoạn 12. 로마서 12장 11절 Chúng ta sẽ mở sách Roma đoạn 12 câu 11. 같이 한번 읽겠습니다. Chúng ta sẽ cùng đọc ạ. Hãy nhiệt thành chớ lười biếng, phải có tinh thần sốt sắng, phải chịu Chúa. 오늘도 우리는 하나님 말씀 앞에 모였습니다. Ngày hôm nay thì chúng ta lại nhóm họp tại nơi đây trước mặt Đức Chúa chúng ta nhóm họp. 우리가 이 하나님의 말씀을 배우는 것은 단순히 지식 아는 것이 아니라 그 말씀이 우리의 삶 속에서 적용되기 위해서 배웁니다. Và lý do chúng ta học lời Chúa không phải là để tiếp thêm chúng ta sự tri thức, không phải như vậy, mà khi chúng ta học lời Chúa bước vào chính bên trong tấm lòng của chúng ta. 우리가 배우는 것들이 우리 삶 속에서 실천되지 않는다면 그것은 죽은 것입니다. Và nếu như mà khi mà chúng ta học lời Chúa không bước vào bên trong tấm lòng chúng ta, không nhận tấm lòng chúng ta không nhận lấy lời Chúa thì không khác gì chúng ta là những người chết. 오늘도 지난주에 우리가 이 말씀을 배웠습니다. Và tuần trước thì chúng ta đã học câu gốc ở trong kinh thánh này. 오늘도 계속해서 이 말씀을 좀 배우고자 합니다. Và ngày hôm nay thì chúng ta lại tiếp tục học về lời của Chúa. 제가 지난주에 우리가 꼭 암송해야 될 말씀이 있다고 그랬죠. Và tuần trước thì chúng ta có học cái bài học về lời của Chúa này và chắc chắn chúng ta sẽ phải học. 갈라디아서 2장 20절 말씀이었습니다. Và trong sách Galati đoạn 2 2장 20절. sách
Galati đoạn 2 câu 20. 갈라디아서 2장 20절의 중요한 내용은 내가 그리스도와 함께 십자가에 죽었다는 의미입니다. Và ở trong sách Galati đoạn 2 câu 20 thì có nói rằng chính đời sống của chúng ta đã bị đóng đinh trên thập tự giá. 그리고 이 말씀 로마서 12장 11절에도 이 말씀도 꼭 외우자고 됐습니다. Và ở trong sách Roma đoạn 12 câu 11 này chắc chắn chúng ta sẽ phải học thuộc. 그리고 사도행전 20장 24절도 외우자고 했습니다. Và trong sách câu vụ các sứ đồ thì các bạn cũng phải học thuộc. 자, 그거 다 외우세요. Tất cả các bạn sẽ phải học thuộc. 자, 오늘은 그 중에 로마서 12장 11절 다시 한번 생각해 보겠습니다. Và hôm nay chúng ta lại tiếp tục suy nghĩ về cái câu ở trong sách Roma đoạn 12 câu 11. 지난주에 말씀 들었던 거 생각나십니까? Các bạn còn nhớ tuần trước chúng ta học về nội dung của tuần trước không? 생각나세요? Các bạn còn nhớ tuần trước không ạ? 다른 거 다 잊어버리셔도요. 이것은 잊지 마셔야 됩니다. Chúng ta có thể quên những khác nhưng mà cái này chúng ta không. 우리가 성경을 배우는 목적은 우리의 이 보이지 않는 영적 상태를 검사하기 위해서라고 했죠. Và chúng ta học kinh thánh là để làm gì? Để chúng ta nhìn thấy cái hình ảnh bên trong, đó chính là nhìn thấy cái hình ảnh kiểm tra cái tình trạng bên trong, đó chính là tấm lòng của chúng ta. 자, 여러분들 아침에 다 거울 보셨죠? 거울. Buổi sáng các bạn ai cũng đi soi gương đúng không ạ? 거울 안 본 사람 없죠? Có ai là người không soi gương không ạ? 거울 안 보고 온 사람. 거울. Có ai là người không soi gương buổi sáng không? 거울 다 보셨어요. Tất cả chúng ta đều 거울을 soi 보는 gương. 이유가 뭐라고 그랬죠? Lý do để soi gương là gì ạ? 외모를 아름답게 가꾸기 위해서. Lý do chúng ta soi gương mỗi buổi sáng là để xem cái vẻ đẹp bên ngoài của chúng ta. 흐트러진 모습을 고치기 위해서. Và nếu như khi mà chúng ta soi gương chúng ta nhìn thấy vẻ bên ngoài lộn xộn thì chúng ta có thể thay 저도- đổi, sửa đổi. 저도 이 자리에 서기까지 거울 많이 봤습니다. 머리도. Và ví dụ như tôi đang đứng ở vị trí này đây thì tôi soi gương rất là nhiều. 왜냐하면 거울을 통해서 단장하기 위해서. Và ví dụ như thông qua cái gương đó thì tôi có thể rất là oai phong, oai nghi khi mà bước ra ngoài. 우리 몸을 단장하기 위해서 우리는 많은 시간에 아침마다 거울을 봅니다. Và để khi mà bước ra ngoài để có vẻ bề ngoài oai nghi như vậy thì tôi sẽ mất 그런데 rất là nhiều thời gian soi gương. 우리의 몸보다 더 중요한 것은 이 속에 있는 마음입니다. 마음. Ví dụ như thân thể của chúng ta đã quan trọng rồi nhưng mà có cái quan trọng hơn đó chính là bên trong. 내 마음을 볼 수 있는 거울이 무엇일까요? Và cái gì để soi thấy chính tấm lòng của chúng ta bên trong ạ? 내 마음을 볼 수 있는 거울이 바로 성경이라고 Chỉ 했습니다. có kinh thánh là quyển sách, đó chính là cái gương để soi dọi và chính bên trong tấm lòng của chúng ta. 오늘도 여러분들은 성경 앞에 지금 있습니다. Và ngày hôm nay thì chúng ta để học lời Chúa thì chúng ta ngồi đây. 하나님의 말씀이라는 깨끗한 거울 앞에 선 겁니다. Và lời của Chúa là lời Chúa vô cùng thánh khiết và là cái gương soi sáng. 그리고 그 하나님의 말씀인 거울 앞에서 내 보이지 않는 이 영적 모습을 한번 봐야 됩니다. Khi chúng ta đọc lời Chúa, chúng ta học kinh thánh thì lời Chúa chính là cái gương để cho chúng ta soi dọi và chính tấm lòng của chúng ta để chúng ta nhìn thấy chính cái hình ảnh của tấm lòng của chúng ta. 그 보이지 않는 영적 모습을 하나님의 말씀으로 비춰보고 혹시 흐트러진 것이 있고 잘못된 것이 있으면 고치라는 겁니다. Và khi lời Chúa chính là gương để cho chúng ta soi dọi và chính tấm lòng của chúng ta nhìn thấy hình ảnh chính bên trong tấm lòng của chúng ta. Nếu như bên trong tấm lòng của chúng ta có lộn xộn có cái điều gì thì chúng ta phải mau chóng sửa đổi. 자, 우리는 한 주일 동안, 일주일 동안 저 세상에서 살면서 하나님의 말씀이라는 거울을 이틀 동안 못 봤습니다. 오늘 아침에 보는 겁니다. Và trong suốt một tuần vừa qua thì chúng ta sống ở bên ngoài, sống ở thế gian và chúng ta không có cơ hội để soi gương. Và ngày hôm nay thì chúng ta lại nhóm họp tại đây để chúng ta cùng học lời Chúa và lời Chúa chính là cái gương để cho chúng ta soi sáng. 그 하나님 말씀 앞에서 오늘 우리의 흐트러진 영적 모습을 아름답게 단장하고 흐트러지신 것이 있으면은 고치는 것이 바로 거울을 보는 목적입니다. Và mục đích của cái gương để cho chúng ta soi dọi và chính tấm lòng của chúng ta, để nếu như có điều gì lộn xộn bên trong tấm lòng chúng ta thì chúng ta mau chóng sửa đổi. Đó chính là lời Chúa. 그래서 오늘도 우리는 하나님의 말씀으로 우리 마음을 살펴보고 혹시 흐트러진 것 있으면 꼭 고치는 그런 시간이 됐으면 Và 좋겠습니다. một mục sư rất là mong muốn rằng hôm nay thông qua lời Chúa chính là cái gương để các bạn soi chính tấm lòng các bạn, nếu như có điều gì thì mong các bạn mau chóng sửa đổi. 부지런하여 Nói rằng chớ lười biếng, 게으르지 말고 hãy nhiệt thành, chớ lười biếng, 열심을 품고 hãy chăm chỉ, 주를 섬겨라. hãy chăm chỉ thờ phượng Chúa. 자, 이 게으르지 말고라는 이 말을 빼도 열심을 품고 주를 섬기라. Nếu như mà ở câu này thì chúng ta bỏ đi cái từ chớ lười biếng. 그러니까 게으르지 말고라는 말을 빼도 이 문맥상 전혀 문제가 없다고 그랬죠? Nếu như câu này chúng ta bỏ đi cái từ chớ lười biếng thì hầu như không có vấn đề gì xảy ra.
그런데 왜 하나님은 게으르지 말고라는 말을 써놨을까요? Tại sao Đức Chúa Trời lại ghi chép chớ lười biếng ạ? 게으르지 말고 이걸 빼도 부지런하여 열심을 품고 주를 섬기라. Và ví dụ như 맞습니다. ở trong Kinh Thánh có nói rằng hãy nhiệt thành chăm chỉ thờ phượng Đức Chúa Trời. 이제 게으르지 말고라는 말은 바로 우리 모든 사람은 게으름이라는 본성을 갖고 있는 그 본성을 하나님이 확 건드리는 거예요. 찌르는 겁니다. Tại sao Đức Chúa Trời lại ghi chép cái từ chớ lười biếng? Bởi vì lười biếng chính là bản chất bên trong tấm lòng của con người. Nên Đức Chúa Trời lại dùng cái từ đó để đâm vào chính tấm lòng của mình. 부지런하여 열심을 품고 주를 섬기려면 게으르지 말아야 된다는 뜻입니다. Và ở đây có nói ý nghĩa của cái từ chớ lười biếng có nghĩa là hãy nhiệt thành chăm chỉ. 우리 구원받은 모든 사람들은 열심을 품고 주를 섬기고 싶습니다. 그런 마음이 있어요. 그런 마음 다 갖고 있어요. 주님께 Và 너무 bên 감사하고 trong 고마워서. tấm lòng của các bạn có đều muốn cảm ơn Đức Chúa Trời và muốn sống nhiệt thành chăm chỉ cho Đức Chúa Trời. 그런데 이렇게 잘 못 살아요. 마음은 있는데 이렇게 못 삽니다. Nhưng mà bên trong các bạn tất cả đều mang theo cái điều này nhưng mà không thể sống được. 그 왜 이렇게 못 사느냐? Tại sao các bạn không thể sống 바로 được? 이 게으름이 우리의 발목 이것을 살지 못하게 잡고 있는 거예요. 게으름이 그래서 이렇게 살지 못하도록 잡고 있는 것이 바로 게으름이라는 겁니다. Tuy rằng các bạn bên trong các bạn mang theo là hãy nhiệt thành chăm chỉ và sống cho Đức Chúa Trời nhưng các bạn không sống được bởi vì bản tính của các bạn ở bên trong tấm lòng có tồn tại sự lười biếng. 그래서 도대체 게으름이라는 게 무엇이냐? Và sự lười biếng của đây là gì? 하나님이 보시는 관점과 사람이 보는 관점이 다릅니다. 하나님과 사람이 보는 것이 다릅니다. Và cái cách nhìn của Đức Chúa Trời và cái quan điểm của Đức Chúa Trời và quan điểm của mọi người thì hoàn toàn khác nhau. 내 생각은 너희 생각과 다르다고 Và 하셨습니다. Đức Chúa Trời có nói rằng suy nghĩ của ta và suy nghĩ của các người 얼마큼 다를까요? khác nhau rất là lớn. 하늘과 땅만큼 다르다고 그랬습니다. Và trời và đất thì hoàn toàn khác nhau. 하늘이 땅보다 높음 같이 내 생각은 너희 생각보다 높으며 내 길은 너희 길보다 높다. 하늘과 땅 차이라고 했습니다. 하늘과 땅 Và 차이. Đức Chúa Trời có nói rằng từng trời cao bao nhiêu thì suy nghĩ của ta lớn bấy nhiêu và chính vì thế nên là trời và đất suy nghĩ hoàn toàn khác nhau. 보통 사람들은 물질, 돈을 크게 봅니다. 돈을 크게 봅니다. 사람들은 Ví dụ như 돈을 크게 본다고, 크게 본다고. ví dụ như tiền rất là lớn, con người nhìn vào tiền rất là lớn. 그리고 사람들은 복음은 조그맣게 봅니다. Nhưng mà con người thì nhìn tiền thì nghĩ rằng tiền rất là lớn nhưng mà phúc âm thì rất là nhỏ. 그런데 하나님은 복음을 크게 보고 돈을 조그맣게 봅니다. Nhưng mà trong mắt của Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời nhìn vào phúc âm thì rất là lớn và quý giá, còn cái tiền thì rất là nhỏ. 사람은 몸을 중요하게 여깁니다. Và con người thì suy nghĩ rằng thân thể thì vô cùng quan trọng. 그러나 하나님은 영혼을 중요하게 여깁니다. Nhưng mà trong mắt Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời thấy linh hồn vô cùng quan trọng. 사람은 이 세상을 중요하게 여깁니다. Con người sống ở trên thế gian này thì nghĩ thế gian này là quan trọng. 근데 하나님은 영혼을 중요하게 여깁니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời thì suy nghĩ linh hồn vô cùng quan trọng. 그런 관점이 다 다릅니다. Và chính vì thế nên quan điểm của Đức Chúa Trời và quan điểm của 그래서 khác nhau. 게으름도 하나님 보시는 게으름과 사람이 보는 게으름이 다릅니다. Và chính vì thế nên là cái cách nhìn về sự lười biếng của con người và cách nhìn sự lười biếng của Đức Chúa Trời hoàn toàn khác nhau. 그래서 우리가 지난주에 게으름이라는 것은 게으름의 정의, 게으름이라는 것은 무엇일까? Và tuần trước thì chúng ta đã được học cái bài học rằng lười biếng là gì. 자, 게으름이 뭐가 게으름이라고 그랬죠? Và tuần trước thì mục sư chia sẻ lười biếng là gì ạ? 자, 누가 한번 내가 지난주에 몇 번 얘기했는데 Tuần trước thì chỉ có mấy người đến. 이 비엔 한번 얘기해볼까요? 게으름이 뭐가 하나님 보시는 게으름이 뭐라고 그랬죠? Và tuần trước thì mục sư có chia sẻ về sự lười biếng. Em còn nhớ sự lười biếng là gì không? Tuần trước. 게으름이란 lười biếng là gì ạ? 해야 될 일을 알면서도 내가 무엇을 해야 될지를 알아요. 알고 있으면서도 그것을 내일로, 다음으로, 나중으로 미루고 있는 상태가 게으름이라고 그랬죠. Và tuần trước thì mục sư có chia sẻ sự lười biếng đó chính là khi mà chúng ta biết chúng ta phải làm một cái gì đó nhưng mà chúng ta để ngày mai, chúng ta để sau này, chúng ta hoãn lại sau này chúng ta mới làm. 내가 무슨 일을 해야 될지 모르는 것은 어리석음입니다. 해야 될 줄을 몰라요. 그러면 어리석은 거예요. 미련하고 어리석은 겁니다. Và ví dụ như chúng ta không biết là chúng ta phải làm cái điều gì thì đó chính là người dạy rồi, nhưng mà chúng ta biết chúng ta phải làm. 그런데 나는 내가 해야 될 일을 알아. 무슨 해야 될 일을 알고 있으면서도 당장 안 하고 지금 당장 해야 되는데
아니 나중에 해야지, 다음에 해야지 라고 미루고 있는 상태를 게으름이라고 했습니다. Mục sư muốn nói sự lười biếng ở đây là gì? Khi mà chúng ta biết chúng ta phải làm cái việc gì đó nhưng mà chúng ta không làm, chúng ta để sau này chúng ta mới làm, chúng ta hoãn lại. 우리 구원받은 사람들은 내가 이 땅에 왜 사는지를 잘 알고 있습니다. Các bạn là những người nhận được sự cứu rỗi trong Chúa nên là lý do tại sao chúng ta sống trên thế gian này chúng ta biết rõ. 그것은 구원받지 못한 사람들에게 하나님의 사랑을 전하는 일입니다. Chúng ta sống ở trên thế gian này để chúng ta truyền giảm cho những người chưa nhận được sự cứu rỗi, không biết đến người Chúa. 그 목적을 사는 목적을 알고 있습니다. Chúng ta là những người sống ở trên thế gian này chúng ta có mục đích sống. 그런데도 불구하고 그 일을 다음에 나중에 해야지라고 미루고 있다면 자기 자신도 모르는 사이에 게으름이라는 큰 병에 걸린 것이라고 했습니다. Chúng ta biết cái lý do mục đích sống ở trên thế gian này chúng ta truyền giảm cho những người chưa biết đến phúc âm của Đức Trời nhưng mà chúng ta không làm, chúng ta để lần sau chúng ta hoãn lại, đó chính là cái triệu chứng của bệnh lười biếng. 게으름이라는 병의 증세는 나중에 다음으로 미루는 것입니다. Cái 증세입니다. triệu chứng của bệnh lười biếng đó chính là để sau này, ngày mai hoãn lại. 자, 감기가 걸리면 감기의 증세가 있잖아요. 기침이 나오고 열이 나오고 열이 생기고 막 콧물이 나고 하는 감기 증세가 있잖아요. Ví dụ như khi chúng ta bị cảm cúm thì chúng ta có triệu chứng ví dụ như sổ mũi, hắt xì hơi, ho hay là sốt, đúng không ạ? 나는 건강하다. 자기가 자기 자신을 아무리 건강하다고 그러는데 자기 속에서 자기 자신도 모르는 사이에 암이 걸려서 자랄 수 있습니다. 자기 자신도 모르는 거예요. Ví dụ như một ai đó tự tin rằng mình có sức khỏe tốt nhưng mà không biết rằng bên trong của mình đang mắc bệnh ung thư. 그처럼 우리 자신도 나는 일요일날 교회 가서 말씀 잘 듣고 수요일날도 잘 참석하고 봉사도 하고 교제도 하고 나는 뭐 신화생활 잘하고 있다라고 생각하는데 그런데도 내가 해야 될 일을 다음으로 나중으로 미루고 있는 상태라면 자기 자신도 느끼지 못하는 사이에 게으름이라는 병에 이미 걸려 있는 겁니다. Và ví dụ như chúng ta chủ nhật chúng ta đến nhà thờ, chúng ta lắng nghe lời Chúa, thứ tư chúng ta đến chúng ta thông công, chúng ta cũng phục vụ trong hội thánh rất là chăm chỉ, nhưng mà cái việc truyền giảng chúng ta thì chúng ta để sau này, chúng ta để đến sau, đó chính là cái triệu chứng của cái bệnh lười biếng. 그래서 오늘도 우리는 하나님 말씀으로 우리의 그 영적 건강 검진을 받아보는 시간이다라고 생각하면 좋습니다. Mục sư rất là mong muốn rằng cái thời gian này, cái thời gian mà các bạn đứng trước lời Chúa, các bạn dùng lời Chúa để soi chính vào bên trong tấm lòng các bạn kiểm tra tình trạng sức khỏe các bạn, kiểm tra chính tấm lòng các bạn. 병원에 가서 건강 검진을 하면은 내 몸의 건강 상태를 다 알 수 있습니다. Và khi mà các bạn đến bệnh viện kiểm tra sức khỏe thì các bạn biết được cái tình trạng sức khỏe của các bạn. 거울 앞에 서면은 내 몸을 다 볼 수 있습니다. Ví dụ như khi các bạn soi gương thì các bạn nhìn thấy cái vẻ bên ngoài của các bạn. 하나님 말씀 성경 앞에 서면은 내 영적 모습이 다 보입니다. Và khi các bạn dùng lời Chúa để soi vào chính tấm lòng các bạn nhìn thấy chính hình ảnh bên trong của các bạn. 우리는 하나님 말씀 앞에 내 영적 건강 검진을 받는 시간이라고 생각하면 좋습니다. Mục sư rất là mong muốn cái thời gian này, cái thời gian các bạn dùng lời Chúa để kiểm tra tình trạng tấm lòng của các bạn. 이제 지난주에 제가 말씀드렸던 내용을 요약해 드렸습니다. Hôm nay thì tôi có tóm tắt lại cái nội dung của trước. 그렇다면 이 게으름이라는 것을 자꾸 미루고 있는 건데 왜 우리는 그런 생각을 할까? 왜 다음에 나중에 한다고 생각을 할까? Và tại sao Đức Trời lại ghi chép rằng chớ lười biếng, và tại sao chúng ta lại thường trong suy nghĩ chúng ta lại suy nghĩ rằng để lần sau và sau này. 부지런하여 열심을 품고 주를 섬기고 싶은 마음이 있는데 그걸 자꾸 다음으로 미루어요. Tại sao bên trong tấm lòng của chúng ta luôn mang theo rằng chúng ta sẽ phải chăm chỉ, chúng ta sống cho Đức Trời, mà chúng ta lại lười biếng. 여러분들 어떤 병이 걸리면은 그 병이 걸리게 된 원인이 있습니다. 원인. Và ví dụ như khi mà các bạn mắc một cái bệnh gì đó thì phải có nguyên nhân. 그렇죠. 병이 걸리게 된 원인이 있잖아요. 원인. Khi các bạn mắc bệnh nào đó thì phải có nguyên nhân. 그것처럼 우리가 하긴 해야 되는데 이걸 자꾸 다음으로 나중으로 미루고 있는 데는 그만한 분명한 원인이 있어요. 원인. Và ví dụ như khi các bạn biết các bạn phải làm gì nhưng các bạn để sau này rồi để ngày mai sẽ làm thì chắc chắn sẽ phải có nguyên nhân. 그 원인을 오늘 한번 알아보겠습니다. Các bạn biết nguyên nhân là gì không? 제가 이 게으름이라는 주제를 갖고서는 앞으로 몇 번 좀 설교를 하고 싶습니다. Mục sư thì muốn chia sẻ cho các bạn mấy buổi học nói về sự lười biếng. 잠언 22장 13절입니다. 13절. Sách Châm ngôn đoạn 22. 13절. Châm ngôn đoạn 22 câu 13. 잠언 22장 13절 같이 한번 Ta 읽겠습니다. sẽ cùng đọc sách Châm ngôn đoạn 22 câu 13. Kẻ lười biếng nói có con sư tử ở ngoài đó, tôi sẽ bị giết, dựa dột.
나간 거리를 찢겠다 합니다. 자, 여기 어떤 사람이 집에 있습니다. Và ví dụ như có một người nào đó ở trong nhà 근데 밖에를 나가려고 그러는데요. 밖에 사자가 있습니다. và ví dụ như có một người nào đó đang ở trong nhà nhưng nghĩ rằng bên ngoài thì có con sư tử đang 사자가 막 달려들려고 합니다. và ví dụ như ở bên ngoài đang có con sư tử 그러니까 무서워서 문을 다 닫고서 어이구 무서워 못 나가 나가고는 싶은데 사자가 있습니다. 못 나갑니다. và ví dụ một người nào đó suy nghĩ rằng là bên ngoài cái ngôi nhà đó có con sư tử nếu như mình bước ra sẽ bị con sư tử nó bắt 사람의 관점과 하나님의 관점이 다르다고 했죠. và một sự vừa chia sẻ rằng quan điểm của con người và quan điểm của 사람은 con 지금 사자라는 무서운 대상 앞에서 두려워하고 있는데 하나님은 그 사람에게 게으른 자는 말하기를 Chúa Trời Ngài muốn lấy ẩn dụ cho các bạn rằng con người thì suy nghĩ rằng bên ngoài có sư tử nên không dám bước ra nhưng mà trong mắt Chúa Trời thì Chúa Trời Ngài nói những kẻ đó là những kẻ lười biếng. 아니 사자가 지금 으르렁거리고 있어서 밖에 못 나가는데 그 사람에게 하나님은 게으른 자는 말하기를 사자가 밖에 있은지 나가는 거리에서 사자가 나를 죽일 거다. 그러니까 못 나가는 거예요. Và Chúa Trời Ngài muốn lấy ẩn dụ rằng bên ngoài đang có con sư tử nếu như một ai đó bước ra sẽ bị con sư tử đó bắt và những cái người mà sợ hãi không dám bước ra nhưng trong mắt Chúa Trời xem người đó là những kẻ lười biếng. 게으른 사람의 첫 번째 원인은 Nguyên nhân thứ nhất của những người lười biếng là gì ạ? 핑계입니다. Là lấy cớ. 그 사람이 나가고 싶은데 못 나가는 데는 그만한 이유, 확실한 이유가 있습니다. 지금 확실한 이유가 Và 있잖아요. trong này thì có nói lý do là tuy rằng muốn bước ra nhưng mà không dám bước ra, có lý do của nó. 우리도 마찬가지죠. Cũng giống 열심을 품고 주를 섬기고 싶죠. như chúng ta bên trong tấm lòng của chúng ta cũng muốn mang theo sự chăm chỉ, cũng muốn thờ phượng Đức Chúa Trời. 주님이 나를 위해서 십자가에서 죽어주셨다는 사실을 깨닫고 정말 마음이 받아들이게 되면은 주님께 감사하고 고맙고 그분에서 살고 싶은 마음은 다 있어요. 그거 없는 사람은 이상한 거예요. Và tất cả chúng ta đều mang theo cái tấm lòng mà mang theo cái suy nghĩ rằng bởi huyết của Chúa Giêsu tuôn đổ trên thập tự giá vì chúng ta và cất đi mọi tội lỗi của chúng ta và bên trong tấm lòng của chúng ta cảm ơn Đức Chúa Trời. Tất cả chúng ta đều mang theo điều đó. Nếu như ai không mang theo cái điều này thì vô cùng nặng. 부지런하고 열심히 주를 살고 싶은데 그런 마음은 있는데 문제는 마음은 있는데 이것 때문에 못해. Tất cả chúng ta đều mang theo cái tấm lòng là cảm ơn Đức Trời bởi Đức Trời chết thay vì chúng ta, tức là chúng ta mang theo nhưng mà chúng ta lại lấy cớ chúng ta không làm được. Lý do tại sao như vậy? 여러분들 정말 사자가 밖에 있다면 무섭겠죠. Ví dụ như các bạn nhìn thấy con sư tử các bạn 저도 sợ 사자가 hãi. 밖에서 무서워 못 나갑니다. Ví dụ như tôi nhìn thấy con sư tử tôi cũng rất là sợ không dám ra. 여러분 사자 무서울까요, 안 무서울까요? Các bạn có sợ sư tử không ạ? 무서워요, 안 무서워요? Các bạn có sợ không ạ? Có chứ. 무서워요? Các bạn có sợ sư tử không ạ? 무섭습니까? Các bạn sợ không ạ? 난 안 무섭던데 하나도. Mình tôi không sợ. 네, 사자는 무서운 존재인 것만큼은 틀림없어 무섭습니다. Nếu như mà sư tử tồn tại thì thực sự chúng ta rất là sợ. 그런데 Nhưng 사자를 어디서 만나느냐가 문제예요. nhưng mà vấn đề là các bạn gặp sư tử ở đâu ạ? 여러분들 동물원에 가보셨어요? Các bạn gặp sư tử ở đâu? Ví dụ như ở sở thú. 동물원에 사자 보셨어요? Các bạn đi sở thú các bạn có nhìn thấy sư tử không ạ? 그 사자 무섭던가요? Các bạn nhìn thấy sư tử ở sở thú các bạn có sợ không ạ? 조롱거리입니다. 조롱거리. Bởi vì nó ở trong song sắt. 사자가 무서운 게 아니라 사자를 어디서 만나느냐가 문제입니다. Không phải là chúng ta sợ hãi sư tử mà vấn đề là chúng ta gặp sư tử ở đâu. 들판에서 저 들에서 이 거리에서 사자를 만나면 무섭습니다. Và ví dụ như chúng ta gặp sư tử ở cánh đồng hay ngoài đường thì chúng ta chắc 그러나 chắn chúng ta sẽ 동물원에서 sợ 만난 hãi. 사자는 안 무섭습니다. Nhưng mà ví dụ như chúng ta gặp ở sở thú thì không bao giờ chúng ta phải sợ. 동물원에는 왜 안 무섭죠? 왜 사자가 똑같은 사자인데 왜 안 무서울까요? Sư tử thì giống nhau nhưng mà lý do tại sao chúng ta không sợ khi mà gặp nó ở sở thú ạ? 안전하게 사자가 보호되고 있다는 거예요. Rất là an toàn bởi vì con sư tử. 내가 사자로부터 안전하다는 거예요. 보호막이 있어요. 보호막 가운데. Chúng ta khi mà chúng ta gặp con sư tử trong sở thú chúng ta cảm thấy rất là an toàn bởi vì nó được bảo vệ cái lớp ở bên ngoài đó chính là song sắt. 거기 가까이 가서 까꿍 그러면 사자가 으앙 그러면 나도 예 Tuy rằng là 그렇게 안 됩니다. Tuy rằng chúng ta đến sở thú chúng ta đến gần nó và chúng ta đùa với nó nhưng mà nó gầm lên chúng ta không sợ.
여러분들, 우리가 이 사자는, 성경의 사자는 무서운 대상을 사자라고 다 표현했습니다. 무섭고 두려운 대상은 전부 사자라고 성경은 이야기하고 있습니다. Và vốn lẽ thì nếu như chúng ta gặp sư tử nó rất là sợ hãi, và trong Kinh Thánh cũng đã ghi chép rằng sư tử thì rất là sợ hãi. 우리 인생, 우리가 사는 이 세상에서 사는 자체가 사자 무리 가운데 우리가 산다라고 성경이 표현합니다. Và ở trong Kinh Thánh thì có ghi chép rằng con sư tử nó bị giam giữ rồi, nên là không khiến chúng ta phải sợ hãi. 시편 57편을 Ta 가지고 sẽ mở sách Thi 있습니다. Thiên. 시편 57편. Thi Thiên đoạn 7. Ta sẽ mở Thi Thiên đoạn 7 trang 637. 시편 57편 4절 Câu số 4. 같이 읽겠습니다. Ta sẽ cùng đọc. Linh hồn con ở giữa các sư tử, nằm giữa bầy thú ăn thịt tươi, có răng như gọn giáo, mũi tên và lưỡi chúng sắc thương. 시편 기자는 우리가 사는 이 세상이 사자 무리 가운데 사는 것처럼 표현했습니다. Trong sách Kinh Thánh thì có bày tỏ chúng ta biết rằng chúng ta đang sống ở trên thế gian, và chúng ta đang sống giữa bầy sư tử 여러분, thú gió. 우리는 이 세상이 아주 사자 우리를 공격하는 으르렁거리는 사자 속에 우리가 사자 무리 속에 인생이 처해 있다라고 성경이 얘기합니다. Và trong Kinh Thánh thì có ghi chép rằng chúng ta đang sống ở trên thế gian, và chúng ta đang bị bầy sư tử tấn công chúng ta. 성경은 말씀하시기를 사람은 사망의 그늘에 거하고 있다. 사망. 이 사망이라는 그 사망 아래 사람은 살고 있습니다. Và ở đây thì có nói rằng sự sống của chúng ta nằm ở trong sư tử. 우리가 밖에 나가면은 언제든지 자동차의 위험이 있고 오토바이 위험이 있습니다. Cũng giống như cái 언제든지 다칠 수 있습니다. sự sống của chúng ta nằm trong sư tử, tại sao sự sống như vậy? Bởi vì khi chúng ta bước ra ngoài, bất cứ lúc nào chúng ta sẽ gặp tai nạn, ví dụ chúng ta đi ô tô, xe máy, bất cứ lúc nào sẽ gặp tai 이 nạn. 건물 안에 있어도 언젠가 이 건물이 와르르 무너질 수도 있습니다. Và ví dụ như chúng ta đang ở trong một tòa nhà, và tòa nhà tự nhiên bị sụp đổ. 자동차를 타고 강을 건너가는데 다리가 갑자기 끊어질 수도 있습니다. Và ví dụ như chúng ta đang đi xe máy, ô tô cũng vậy, tự nhiên gặp tai nạn. 여러분들 그런 위험 속에서 살고 있지 않습니까? Chúng ta sống ở trong sự nguy hiểm, đúng không ạ? 사람은 그런 위험 속에 노출되고 그런 위험 속에서 살아가는 게 인생입니다. Và cuộc sống của chúng ta là đang sống trong sự nguy hiểm. 비행기를 타고 가다가 Và ví dụ như đang 입에 있는 샌드위치를 못 넘기고 추락해서 죽을 수도 있다는 거예요. 누구나 죽을 수 있습니다. Và ví dụ như đang ngồi trên máy bay ăn một cái gì đó, tự nhiên máy bay bị rơi xuống. 사람은 그런 위험 속에서 노출되고 위험 속에서 살아갑니다. 나는 저 차 없는 도로로 잘 다니는데 갑자기 운전사가 졸다가 나를 와서 땅 칠 수도 있지. 그런 일이 얼마나 많은지 모릅니다. Cuộc sống của chúng ta là đang sống trong sự nguy hiểm. Ví dụ như trước mặt tôi không có xe, nhưng mà tôi đi, nhưng mà tôi buồn ngủ, tự nhiên tai nạn xảy ra thôi. 우리는 죽음, 이 위험, 인생 자체가 사자 무리 가운데 있는 모습이다라고 지금 시편 기자가 얘기하는데 사실입니다. Và 정말 ở trong sách Thi Thiên thì tác giả ghi chép rằng là linh hồn con ở giữa các sư tử, đó chính là sự nguy hiểm đang ở trong chúng ta. 인생 자체가 이렇게 위험에 노출되고 늘 어떤 사고를 당할 수 있는 그런 것이 인생인데 우리 구원받은 그리스도인들에게는 또 하나의 고난이, 무서움이 또 하나 있습니다. Và vốn lẽ rằng chúng ta đang sống ở trong sự nguy hiểm, nhưng mà những cái người nhận được sự cứu rỗi ở trong Chúa, sự khổ nạn còn lớn hơn như vậy. 그것은 바로 마귀 사탄의 공격입니다. Đó chính là ma quỷ đang tấn công chúng ta, là những người nhận được sự cứu rỗi. 성경은 그 마귀를 사자라고 표현했습니다. Và ở trong sách Kinh Thánh thì có nói rằng ma quỷ chính là 베드로전서 5장입니다. chúng ta sẽ mở Phi-rơ nhất đoạn 5. Trang 295, Phi-rơ nhất đoạn 5. 베드로전서 5장 8절입니다. Chúng ta sẽ mở sách Phi-rơ nhất đoạn 5 câu số 8. 다시 읽겠습니다. Chúng ta sẽ cùng đọc ạ. Hãy tiết độ và tỉnh thức, kẻ thù anh em là ma quỷ như sư tử cầm thép đang rình rập xung quanh anh em, tìm người để cắn nuốt. 여기서 너희 대적 마귀가 우는 사자와 같이 돌아다니며 생존자를 산다. 자, 이 구원받은 사람에게는 마귀의 공격이 있습니다. Và ở đây nói rằng ma quỷ là con sư tử đang gầm thét, đang rình rập chúng ta, là những người nhận được sự cứu rỗi. 여러분, 마귀가 호시탐탐 우리를 노리고 있습니다. Và ma quỷ đang gầm thét. 원래는
구원받지 않은 사람에게는 아는 사람들은 마귀에게 속해 있습니다. 마귀 편입니다. Và ví dụ như những người không nhận được sự cứu rỗi trong Chúa. 세상에는 마귀에 속한 자와 하나님께 속한 자 두 부류가 있죠. Và ở trong đây thì có hai loại. 여기서 이쪽으로 넘어오는 것이 사망에서 생명으로, 어둠에서 빛으로, Và ở đây, 지옥에서 천국으로. và ở đây có hai loại. Thứ nhất là những người mà nhận được sự cứu rỗi trong Chúa là những người mà từ cái chết sống lại, từ nơi tối tăm đến ánh sáng. 구원받은 사람들은 하나님에게 속했고 하나님께 속했고, 구원받지 못한 사람들은 마귀에게 속해 있습니다. Ở đây thì có hai loại, những người nhận được sự cứu rỗi trong Chúa thì ở trong Đức Chúa Trời, còn những người chưa nhận được sự cứu rỗi thì ở trong ma quỷ. 이쪽에 있는 사람은 마귀의 적입니다. 대적입니다. Và 마귀의 적입니다. 적. và những cái người mà nhận được sự cứu rỗi ở trong Chúa đó chính là kẻ thù. 그러니까 마귀는 호시탐탐 계속해서 우리를 공격하고 있는 거예요. Và 공격합니다. chính vì thế nên ma quỷ nó luôn tấn công chúng ta là những người nhận được sự cứu rỗi. 어떻게 공격하느냐? 우는 사자와 같이 으르릉 배고파서 으르릉거리는 사자처럼 우리를 으르릉거리고 있다는 거예요. 우는 사자와 같이 두루다니며 삼킬자를 찾습니다. Và ở đây thì có nói rằng ma quỷ là những cái con sư tử đang gầm thét để cắn nuốt chúng ta, là những người ở trong Chúa. 여기 있는 사람들에게는 마귀가 공격하지 않습니다. Những cái người 자기 mà 편이에요. những cái người không nhận được sự cứu rỗi ở trong ma quỷ thì nó không hề tấn công. 여기는 같은 편이니까 공격하지 않는데 여기는 적입니다. 그러니까 공격하는 거예요. Tại sao trước đây thì chúng ta là những người ở trong ma quỷ, nhưng mà sau khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi thì nó lại tấn công chúng ta. 이 세상에서 사는 삶 자체가 사자 가운데 있는데, 사자 무리 가운데 처한 것 같은데, 거기에다 우리는 또 하나의 마귀의 공격을 받고 있는 거예요. Tại sao chúng ta là những người nhận được sự cứu rỗi, là những người mà trước đây đã từng ở trong ma quỷ rồi, tại sao ma quỷ lại đang tấn công chúng ta? 그렇기 때문에 구원받은 그리스도인들이 세상에서 살면서 전도라고 하는 것은 이 사람들을 이쪽으로 데리고 오는 사건이 전도하는 거예요. 데리고 오는 일이 전도잖아요. Và cái lý do mà chúng ta sống ở trên thế gian này để chúng ta truyền giảng cho những cái người mà đang sống ở trong ma quỷ nhận được sự cứu rỗi. 그러니 얼마나 힘들겠습니까? 이 마귀가 손을 딱 잡고 있는 사람을 내가 그 마귀 손을 풀고 그 사람을 데리고 와야 되거든요. Và chúng ta là những người mà sống ở trên thế gian này để truyền giảng cho những người đang ở trong ma quỷ, đang bị ma quỷ nó tóm lấy tay, để chúng ta kéo lấy tay của những người đó trở về với chúng ta. 그래서 에베소서 6장에 보면 우리의 씨름은 레슬링을 얘기합니다. 레슬링, 싸움입니다. 우리의 싸움은 혈과 육에 대한 것이 아니요 정사와 권세와 하늘에 있는 악의 영들과의 싸움이라고 했습니다. 마귀와의 싸움이에요. 우리가 전도한다는 것은 마귀와의 싸움입니다, 사실은. Và ở trong sách Ephesos thì có nói rằng khi mà chúng ta truyền giảng cho một ai đó thì chúng ta đang đấu tranh với ma quỷ, và đây không phải năng lực đến từ chúng ta mà năng lực đến từ Đức Chúa Trời. 그래서 그리스도인들은 이 세상의 고난에다가 또 그리스도를 위해서 받는 마귀의 공격을 또 받고 살아요. 그러니까 더 힘든 거예요, 사실은. Các bạn biết rằng sự thật rằng chúng ta là những người nhận được sự cứu rỗi trong Chúa, chúng ta còn gặp khổ nạn hơn những cái người mà không nhận được sự cứu rỗi trong Chúa, bởi vì chúng ta đang bị ma quỷ tấn công, chúng ta phải đấu tranh với nó. 우리가 이 세상에서 사는 목적이 전도하는 건데, 이 전도한다는 것이 바로 그 마귀와의 싸움이기 때문에 굉장히 힘들고 어려운 겁니다. Và chúng ta, mục đích của chúng ta sống ở trên thế gian là để truyền giảng cho những người chưa nhận được sự cứu rỗi ở trong Chúa. Chính vì thế nên là chúng ta phải đấu tranh với ma quỷ, và đã đấu tranh với ma quỷ thì vô cùng vất vả và khó khăn. 마태복음 10장입니다. Ta sẽ mở sách Ma-thi-ơ đoạn 10. 마태복음 10장 5절에서 7절까지. Chúng ta sẽ mở sách Ma-thi-ơ đoạn 10 trang 12 từ câu 5 đến câu 마태복음 10. 10장 5절에서 7절 같이 Câu 읽겠습니다. 5 đến câu 7. Đức Chúa Giêsu sai 12 sứ đồ này đi và dặn rằng đừng đi vào rừng dân ngoại, cũng đừng vào một thành nào của dân Samari, nhưng tốt hơn hãy đi đến những con chiên đàng của nhà Israel. Khi đi đường hãy rao giảng vương quốc thiên đàng đã đến gần. 이건 예수님이 12 제자에게 이제 전도를 하라라고 해서 보내는 겁니다. 전도하라고 보내는 거예요. Và Chúa Giêsu thì gửi 12 sứ đồ của Ngài đi để truyền giảng và nói rằng hãy truyền giảng. 전도하라고 보내면서 예수님께서 그들에게 뭐라고 말씀하셨냐면은 Và khi mà Chúa Giêsu gửi 12 sứ đồ của Chúa đi truyền giảng, và Chúa Giêsu đó điều gì? 16절입니다. Chúng ta nhìn vào câu số 16. 16절 같이 읽겠습니다. Ta sẽ cùng đọc ạ. Này, ta sai các con đi trên giữa 7 mưa gió, vậy hãy khôn khéo như rắn và đơn sơ như chỉ một con. 예수님께서 제자들을 보내시면서 하는 말씀이 내가 너희를 보내니 양을 이리 가운데 보낸 것 같도다.
Và ở trong đây thì Chúa Giêsu có gửi 12 sứ đồ Chúa Giêsu đi truyền giảng và Chúa Giêsu có nói rằng các con hãy đi ra truyền giảng và đơn sơ như bầy chiên khôn khéo như rắn và đơn sơ như chim bồ câu. 여러분들 그 일이 알죠? 늑대 같은 거 일이. 여기 없어요? 내가 너희를 보내니 양을 일이 가운데 보내는 Ở đây thì có nói rằng ta sai các con như chiên giữa bầy buông xó. 그 일이 가운데 양을 보내면은 양은 무조건 죽는 거예요. Và đặc điểm của bầy chiên là cho dù có như nào thì nó cũng không tấn công lại. 바로 이 전도하러 가는 길이 이렇게 힘들고 위험한 길이라는 것을 미리 알려주신 거예요. Và Chúa Giêsu có cho biết rằng khi mà đi ra cả truyền giảng thì gặp rất là nhiều khó khăn. 그럼 왜 이렇게 예수님께서 보낼까요? 왜 그렇게 그런 위험한 곳으로 보낼까요? Tại sao Chúa Giêsu biết rằng phía trước là khó khăn nhưng mà Chúa Giêsu khó khăn nguy hiểm nhưng mà Chúa Giêsu vẫn gửi sứ đồ là đi truyền giảng. 그래서 이 세상에 주님을 우리가 구원받은 사람이 주님을 위해서 정말 복음을 전하고 전도하고 부지런하여 열심히 품고 살으려면은 많은 고난이 있습니다. 마귀가 공격하고 사람들이 공격하고 핍박이 있습니다. Và những người nhận được sự cứu rỗi trong Chúa vì phúc âm của Ngài để đi ra truyền giảng phúc âm của Đức Chúa Trời nên là chúng ta chịu rất là nhiều khổ nạn, rất là nhiều sự hoạn nạn cũng như là rất là nhiều về phỉ báng. 디모데후서 3장 Chúng ta sẽ mở 디모데후서 3장 12절 Timothée 2. 3장 12절 Câu 3, đoạn 3 câu 12 ạ, trang 264. 12절 하시겠습니다. Ta sẽ cùng đọc câu 12 ạ. Thật tất cả những người muốn cuộc sống thiên chính như Đấng Christ Giêsu đều sẽ bị bắt bớ. 그래서 우리가 주님을 위해서 열심을 품고 부지런하고 열심을 품고 주를 섬기려면 많은 핍박이 있다고 얘기하셨습니다. Và ở đây thì có nói rằng tất cả những người mà sống cuộc sống vì Đức Chúa Trời vì Chúa Giêsu thì chắc chắn sẽ phải chịu sự bắt bớ. 만일에 우리가 주님을 위해서 살지 않는다면 핍박이 없습니다. Và ví dụ như chúng ta sống cuộc sống không muốn vì Đức Chúa Trời, vì Chúa Giêsu thì chúng ta sẽ không phải chịu sự bắt bớ. 그런데 우리는 이 핍박이 싫은 거예요. 이것이 싫어서 결국 거기에 대한 핑계와 이유를 대는 겁니다. Và ví dụ như chúng ta ghét sự bắt bớ là chúng ta đang lấy cớ. 자, 여러분들 우리는 이렇게 많은 위험 가운데 마귀 사탄의 공격을 받는 가운데 그리스도인들은 전도하는 겁니다. Tuy rằng chúng ta phải chịu nhiều sự bắt bớ, nhiều sự khổ nạn cũng như là gặp nhiều khó khăn nhưng mà Đức Chúa Trời vẫn muốn chúng ta phải truyền giảng. 그런데 자, 이제 너희들 그 양을 이리 가운데 보내고서 너희들이 알아서 견뎌라 그런 것이 아닙니다. Và Chúa Giêsu không phải là Chúa Giêsu gửi chúng ta đi làm những bầy chiên, khi mà chúng ta đi ra ngoài chúng ta chịu đựng. 자, 아까 사자 얘기를 다시 한번 하겠습니다. 사자 이야기를 다시 Và tôi 하겠습니다. tiếp tục nói về câu chuyện của con sư tử. 사자가 무서운 것이 아니라 사자를 어디서 만나느냐가 문제라고 했죠. Ban nãy thì tôi có nói rằng vấn đề chúng ta không phải là sợ sư tử, vấn đề là chúng ta gặp sư tử ở đâu. 이 세상은 우리를 공격하고 마귀도 우리를 공격하는데 Trên thế gian này chúng ta chịu sự tấn công rất là nhiều, chịu sự tấn công. 왜 무서워하느냐 그겁니다. Tại 왜 sao chúng ta 무서워하느냐? phải sợ hãi? 왜 두려워하느냐? Tại sao chúng ta phải lo lắng? 왜 하나님께서 그런 말씀을 하시냐면 Và đối 너희들이 지금 있는 곳이 어디냐? và ngươi ở đâu? Ngươi chờ đó. 보겠습니다. 컵을 한번 보시죠. Các bạn nhìn thấy cái cốc đúng không ạ? 이 컵은 예수 그리스도입니다. Cốc này nó chính là Chúa Giêsu. 자, 이것이 예수님이라고 가정을 해봅시다. Đây chính là Chúa Giêsu. 우리가 구원을 받기 전에는 예수님 밖에 있었어요. Và trước khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta ở ngoài Chúa Giêsu. 구원이라는 것은 예수님 우리를 건져서 이 안으로 넣어주는 사건입니다. 이 안으로 집어넣습니다. Và sau khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta vào bên trong Chúa Giêsu. 여러분들 우리가 어디 있어요? Vậy chúng ta đang ở đâu ạ? 그리스도 안에 있죠. Chúng ta đang ở trong Chúa 그 Giêsu. 그리스도 안에 있어요? Các bạn ở trong Chúa Giêsu đúng không ạ? 그렇다면 나는 그리스도라는 안에 있는 거예요. 내가 그리스도 안에. Và bây giờ thì chúng ta đang ở trong Chúa Giêsu. 제가 보호된 곳에 있는 맹수는 무섭지 않다고 그랬죠? Và ví dụ như thú dữ có tấn công chúng ta không sợ. 우리가 어디 있습니까? 저와 여러분 구원받은 사람이 어디 있습니까? Các bạn là những người nhận được sự cứu rỗi trong Chúa. 그리스도 Các bạn 안에 ở đâu ạ? 있습니다. Các bạn ở trong Chúa Giêsu. 여러분들 가끔 우리 아프리카 같은데 이렇게 사파리 여행이라고 해서 Và ví dụ như tôi đi sang châu 맹수들이 Phi. 있는 그 초원을 다니는 자동차를 타고 사파리 여행을 Và 합니다. ví dụ như tôi đi Sapa du lịch và tôi sẽ phải đi con đường rất là ngoằn nghèo.
사자와 호랑이들이 막 옆에서 막 앙앙하는데 그 안에서는 사진을 찍습니다. Và ví dụ như tôi đi qua tôi nhìn thấy những con hổ nó gầm lên và tôi có chụp ảnh. 밖에서는 사자들이 막 으르렁거리고 막 맹수들이 으르렁거리는데 안에 있는 사람들은요, 와 사자 입 바라보고 사진 찍습니다. Và ví dụ như tôi đi tôi cũng nhìn thấy rất là nhiều con hổ và các con thú dữ đó ở bên ngoài nó gầm lên như vậy, tôi vẫn cứ chụp ảnh. 왜 그렇죠? Tại sao như vậy? 안전하게 보호되어 있다는 거예요. Bởi vì tôi đang ở bên trong và được bảo vệ. 그런데 우리는 어디에 있어요? Các bạn ở đâu ạ? 구원받은 사람들 어디 Các 있습니까? bạn là những người nhận được sự cứu rỗi. 누구 안에 있어요? Ở đâu ạ? Ở trong ai? 그리스도 안에 있어요. Ở trong Chúa Giêsu. 그런데 내가 무서워하는 거예요. Nhưng mà chúng ta vẫn sợ hãi. 여러분들 세상에 그리스도 안에 있는 나에게 누가 올 수 있을까요? 누가 Ai 그리스도를 자기 힘으로 뚫고 자기 의지를 가지고 그리스도 안에 있는 나를 건드릴 수 있을까요? ai là người mà có thể đâm thủng được Chúa Giêsu và để vào bên trong tấn công chúng ta? 그걸 잊어버린 거예요. Chúng ta không được quên điều này. 우리가 왜 두려워합니까? Tại sao chúng ta lại sợ hãi? 사자가 무섭습니까? Chúng ta có sợ sư tử không? 무섭지요. Chúng ta sợ sư tử đúng không ạ? 그러나 우리는 그리스도 안에 보호되어 있고 사자 가운데 있는 거예요. Nhưng mà chúng ta đang ở trong Chúa Giêsu, chúng ta đang được bảo vệ. 이 사실을 잃어버리기 때문에 망각하고 있기 때문에 우리는 두려워하는 거예요. Và nếu như mà chúng ta quên điều này, chúng ta quên rằng chúng ta đang ở trong Chúa Giêsu thì chúng ta sẽ sợ hãi. 그 두려워서 내가 해야 될 일을 하지 못하고 있을 때 게으른 자요 그러는 거예요. Và nếu như mà chúng ta biết rằng chúng ta đang ở trong Chúa Giêsu, chúng ta được bảo vệ nhưng mà chúng ta vẫn sợ hãi, đó chính là những người đổ biến. 여러분 우리는 다 그리스도 내가 저 안에 저가 내 안에 우리는 전부 다 그리스도 안에 있다는 사실을 다 믿습니까? 여러분들 믿습니까? 정말? Các bạn có tin rằng các bạn đang ở trong Chúa Giêsu và Chúa Giêsu có nói rằng ai ở trong ta thì ta sẽ ở trong người đó. Các bạn có tin vào điều đó không? 정말 믿는다면은 옆에서 아무리 누군가가 공격을 하고 이빨을 드러내고 으르렁거려도 우리는 두려워하지 말아야 됩니다. Và ví dụ như nếu như các bạn tin vào điều đó, cho dù có bất cứ ai tấn công chúng ta cũng không hề phải sợ hãi hay lo lắng. 그래서 성경은 계속해서 우리에게 두려워 마라, 두려워 마라, 겁내지 마라, 놀라지 마라. 성경은 계속 그렇게 얘기하고 있습니다. Và trong Kinh Thánh thì luôn ghi chép rằng chớ sợ hãi, chớ sợ hãi. 그런데 성경을 자세히 읽어본 사람들은 얼마나 하나님이 두려워 마라, 겁내지 마라. Và nếu như mà ai 그런 말을 얼마나 많이 하시는지 모릅니다. nếu như mà ai tìm hiểu kỹ trong Kinh Thánh thì 그런데 우리는 그걸 보면서도 두려워하는 거예요. đưa giờ những ghi chép rất là nhiều rằng chớ sợ hãi, nhưng mà tại sao chúng ta lại sợ hãi như vậy? 우리가 두려워서, 겁나서 해야 될 일을 하지 못하고 있는 사람에게 하나님은 이 게으른 자예요. Và tại sao chúng ta lại sợ hãi, chúng ta lo lắng như vậy? Và trong mắt đôi trời nhìn những cái người sợ hãi lo lắng là những người. 찬송가에도 보면 주 안에 있는 나에게 딴 근심이 있으랴. 주 안에 있는 나에게. 그 찬송을 부르면서도 두려워하는 거예요. Và có cái bài hát chúng ta rằng Chúa ở trong chúng ta và chúng ta ở trong Chúa. Tại sao chúng ta lại phải sợ hãi? 주는 나를 기르시는 목자요 나는 주님의 귀한 어린 양. 그런 찬송이죠? Các bạn đã được nghe cái bài hát này chưa? Bài hát này đó chính là Chúa Giêsu là người chăn chiên và chúng ta là những người chiên. 못된 짐승 나를 해치 못하고 거친 비바람 상치 못하리. 나의 주님 강한 손을 뻗치사 나를 주야로 지켜주신다. Và có ý nghĩa rằng cho dù gió có thổi hay có bất cứ thú dữ có tấn công chúng ta, có bắt bớ chúng ta thì chúng ta đã có Chúa và chúng ta. 그렇게 찬송하면서 우리는 두려워하는 거예요. Và khi mà chúng ta nghe cái bài hát đó thì tại sao chúng ta 두려워서 해야 될 일을 하지 못하고 있는 거예요. nếu như chúng ta lo lắng thì chúng ta không thể làm được. 왜 무섭습니까? 주님이 약합니까? Có phải tại sao chúng ta lại sợ hãi như vậy? Có phải chúng 내가 그 안에 있다는 사실이 안 믿어집니까? hay chúng ta không có niềm tin? 저는 다른 건 몰라도 그 사실 하나 믿어집니다. Chúng ta không có niềm tin thì chúng ta không. 내가 구원받기 전에 그리스도 밖에 있었고 구원은 그리스도 안으로 들어왔고 주님은 나를 보호하고 계십니다. Và trước khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi, chúng ta ở ngoài Chúa Giêsu và sau khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi, chúng ta ở trong Chúa Giêsu. 나한테 누군가가 오려면 나한테 무엇인가가 오려면 주님이 허락해야 됩니다. Và nếu như mà ai có làm gì chúng ta có tấn công chúng ta phải được cho phép của Chúa Giêsu. 주님이 허락하지 않으면 아무도 나한테 못 옵니다. Nếu như mà Chúa Giêsu không cho phép thì không thể 내 머리카락 không ai 하나 có 못 thể 봅니다. làm gì chúng ta cả. 머리카락 하나도 못 봅니다. Và không thể rơi một sợi tóc. 요한일서 5장 Chúng ta sẽ ở sách Giăng nhất. 요한일서 5장 Chúng ta sẽ mở sách Giăng nhất đoạn 5.
19절. câu 19. 아, 맞아. 18절입니다. Chúng ta sẽ mở sách răng đoạn 5 câu 18 ạ. 18절 같이 읽겠습니다. Chúng ta sẽ cùng đọc. Chúng ta biết rằng ai sinh bởi Đức Chúa Trời thì không phạm tội, vì đấng sinh bởi Đức Chúa Trời gìn giữ người ấy và ma quỷ không được đến người ấy. 하나님께로서 나신 자가 저를 지키시네. 하나님께로서 나신 자가 저를 지키시네. Và ở đây có nói rằng chúng ta được sinh ra bởi Đức Chúa Trời và Đức Chúa Trời gìn giữ chúng ta. Và Đức Chúa Trời gìn giữ chúng ta thì chúng ta không thể trở nên ác. 여러분 이 말씀을 정말 믿으세요? Các bạn có tin vào lời Chúa ở đây không? 정말 믿으세요? Các bạn thực sự có tin vào lời Chúa ở đây không ạ? 이걸 믿으신다면 뭐가 두렵습니까? Và nếu như các bạn tin vào thì các bạn sợ hãi điều gì? 여러분 우리가 비행기를 타고 자동차를 타고 조는 이유는 우리는 운전기사 하나를 믿기 때문에 내 생명을 맡기고 조는 거예요. 운전기사 하나를 믿는 거예요. Và ví dụ như các bạn đi máy bay hay là đi xe, đi ô tô thì các bạn giao phó chính cái mạng sống của mình vào người lái xe. 운전기사가 좋지 않을 거라는 그 믿음 때문에 내가 차 안에서 편안하게 Và các bạn cũng tin vào 비행기가 떨어지지 않을 거라는 믿음 때문에 và các bạn cũng tin vào những người lái xe và những người lái máy bay cũng vậy, họ không muốn ngủ thì các bạn thoải mái, không sao cả. 100km가 넘는 자동차가 가운데 브레이크를 밟으면 설 거라는 그 믿음 하나 때문에